Xeo màng carbon bát 24, woofer 24mm carbon và một con chung, cũng sử dụng một con chung đôm và nó là dòng chung, cũng sử dụng mạng carbon luôn và một con tép đôm. Thì đây là một đôi loa nhỏ nhưng có tiếng bát đánh rất uy lực. Các bạn có thể thấy ngay đoạn video mình quay thì cái con bát nó nhún rất, cái hành trình bát nhún rất nhiều. Và đây là một con bát đánh rất là lực, bát 24cm. Em vừa mới lau chùi sơ sơ xong, đẹp xuất sắc luôn các bác. Đôi loa này là D-Onkyo D33X. Giá đôi loa này em để các bác giá là 4.200.000 đồng, 4.200.000 đồng một đôi loa rất gấu. Đôi loa này thì có công suất cao các bác nhé. Đôi loa này thì có công suất là 150W trên một thùng, 4-6 ohm, 4.200.000 đồng, đẹp xuất sắc luôn. Nguyên đầy đủ e căng, sử dụng màng carbon. Với đôi loa này thì các bác đánh với con Omni Chio, em ghép với Omni Chio 4500. Đây là một con âm ly, sẽ cho nhỏ nhạc một chút nữa các bác. Đây là một con âm ly, nó sử dụng 4 con sọ nhỏ, nhưng mà lưu ý với em là con âm ly này nó đánh bát rất là lực, đánh bát rất lực luôn. Đó, giá con âm ly này là 2.200.000 đồng. 4 con sọ này nó sử dụng 4 sọ xanh đen và cái mạch âm sắc của con Chio 4500 này là rất đặc trưng, đánh tiếng bát lực, chuyên khai thác những dòng loa tiếng bát sâu như vậy. Và con âm ly này đánh vào đôi loa này thì đúng là tuyệt phẩm các bác, đánh tiếng rất là hay. Các bác thích nghe nhạc sống, nhạc kiểu semic như vậy thì đánh tiếng bát rất là lực các bác. Và con âm ly Chio này thì giá 2.2 triệu, đôi loa giá 4.2 triệu, cả bộ này là 6.400.000 đồng. Em sẽ để cho bác nào giá 6.200.000 đồng các bác lấy cả bộ này. Dây dắt em xin tặng các bác. Bây giờ mời quá cùng thưởng thức chất âm. Người xưa biết đâu mà tìm màu hoa phượng thắm như máu con tim, mỗi lần hè thêm kỷ niệm. Người xưa biết đâu mà tìm, đánh rung ngực các bác ạ. Onkyo D33X này giá 4.200.000 đồng và chiếc âm ly Chio K4500 giá là 2.200.000 đồng. Cả hai sản phẩm đẹp xuất sắc các bác nhé. Đây
nhắn tin cho em qua hai số điện thoại 098 119 3686 hoặc 0983 662 586. Em giao hàng toàn quốc. Xin kính chào các bác. Đường về hai thôn cánh xa, quang cơn gió chiều, nhớ mùi tóc em hương đậm đà. Lòng chợt buồn mênh mông, dáng xưa tan theo giấc mộng. Chắc người đã bước sang sông, đang mùa lúa chỗ đồng.